Ok các bạn ơi, trên tay mình đây là một chiếc cổ pô cho chiếc xe Raider FI này, Sachia này và Suzuki GSX R150 và S150 đều có thể lắp chung được nha các bạn nha. Đây là chiếc cổ pô gắn cho pô zin, chúng ta có thể ghép thêm phần khúc sau để gắn được cho pô độ nha các bạn nhé. Đó, thì cái này là thay thế của pô zin và chúng ta có thể ghép thêm phần khúc sau để gắn cho pô độ các bạn ạ. Đây anh em ơi, anh em hãy nhìn cái cổ pô này. Cổ titan đầu dày nhá anh em nhá, đầu dày này anh em ơi, nhìn này, đầu dày 3 ly này, đó, cảm biến oxy này, cảm biến khí thải này, vân hàn laser này, vân nổi này, vân nổi trắng nhá, bóng loáng nhá, anh em nhìn này, anh em nhìn này, ánh kim chiếu vào này, đó, ánh nắng chiếu vào này, mình soi chi tiết, nội soi chi tiết từng đường nét cho anh em xem nhá. Đây là loại cổ pô cao cấp bên mình nhá, duy nhất tại Việt Nam có nha các bạn nhá. Anh em nhìn này, đó, quá đã luôn anh em ơi, quá đã luôn. Đây anh em ơi, anh em nhìn này, quá phê phải không anh em ơi. Ok anh em ơi, anh em có nhu cầu muốn mua cổ pô Titan Raider Sachia GSX thì hãy bấm vào phần giỏ hàng để tìm hiểu thêm về giá nha anh em nhá. Cảm ơn anh em đã xem video nhá. Xin chào và hẹn gặp lại.